Bây giờ tụi mình đang trên đường đi đến một cái quán ăn điểm tâm sáng ở trong quận 5. Quán này thì nổi tiếng cũng rất là lâu rồi, nhưng mà thường là những người trong khu quận 5 thì sẽ biết nhiều. Và tụi mình cũng đã ăn từ hồi rất lâu rồi. Và bây giờ có mạng xã hội cho nên quán rất là nổi tiếng và thu hút rất là nhiều khách tới đây rất là đông luôn. Thì hôm nay tụi mình chọn địa điểm này để quay trở lại để chia sẻ với mọi người quán điểm tâm mà tụi mình rất thích.
Nóng quá. Ngon lắm nha các bạn ơi. Bánh tiêu ăn nóng rất ngon luôn, tăng hương vị nhiều hơn là ăn nguội nha. Đâu đưa gần xem cái bánh tiêu coi, đưa gần này coi.
đang ở chợ Bến Thành nè mọi người ơi. Thực ra thì ở trong chợ Bến Thành cũng có rất là nhiều món ăn rất là ngon. Hôm nay tụi mình đi ăn bún suông ở trong chợ Bến Thành. Sau đó sẽ đi một vòng giới thiệu một số quán chè nè, quán bánh cuốn nè, với lại quán đồ bánh bột lọc cũng rất là ngon. Về để ăn nha mọi người, cái vị nó rất là ngon. Đây là chỗ mua rau quen thuộc của tụi mình, hay ăn salad nên tụi mình rất là hay đặt salad ở đây mang về. Em ăn vàng ở đây cưng, cỡ Yến Trang vô đây cưng, Yến Trang đi luôn vô đây cưng, tại vô đây em. Đây vô cưng. Đi chợ Bến Thành mà không ghé quán chè là thiếu sót lớn nha các bạn. Ở chợ Bến Thành ngoài những cái đồ ăn như bánh bèo hay là bún hoặc là bánh cuốn thì tụi mình còn hay mua ở một cái sạp đồ tươi sống. Đó là những cái loại về cua, ghẹ, gập cua mà bóc sẵn. Thường là nhà mình sẽ làm chả giò hoặc là bánh canh,
là miếng xào. Đây. Cái này 300g, cái này cái gạch 200g. Em chơi hụi.
Trời đang mưa rất lớn, nó vào mùa mưa rồi quý vị ơi. Mưa đầu mùa, giải nhiệt mùa hè.